chú vào khái niệm về sự thánh khiết của Đức Chúa Trời, và con người của chúng ta, những con người mà bất toàn không có được thánh khiết đó thì chỉ có thể được tiếp cận Ngài, chỉ có thể được Ngài tiếp nhận lấy bằng những cái nghi thức, bằng những cái sự thông công mà Chúa cho phép. Yeah, it speaks about a holy God. Chúng ta đã nghe nói về Đức Chúa Trời thánh khiết. And it also tells how an unholy people can acceptably approach God. Và sách Lê-vi cũng chỉ cho chúng ta biết làm thế nào để những con người dơ bẩn, những con người không thánh khiết như chúng ta có thể tiếp cận được với Đức Chúa Trời và được Ngài chấp nhận. And how they can continue in the fellowship with God. Và làm thế nào để con người tiếp tục duy trì mối quan hệ thông công với Đức Chúa Trời. Okay, so the Leviticus, the book of Leviticus is all about God and our relationship. Cho nên sách Lê-vi đó là tất cả đều nói về Đức Chúa Trời, một Đức Chúa Trời thánh khiết và làm thế nào để có được mối thông công liên hệ với Ngài. And we know the way to God is only through the blood sacrifice, and the walk with God is only through the obedience to His laws. Và chúng ta hết thảy đều biết rằng con đường để đến với Đức Chúa Trời đó là phải qua những con sinh tế, những cái sự dâng tế lễ bằng huyết, và cái con đường để hành trình cùng đi với Đức Chúa Trời chỉ có thể có được qua sự vâng phục theo những luật pháp của Ngài. Okay, the way to God is through blood sacrifice. Chúng ta thấy con đường để có thể đến với Đức Chúa Trời đó là qua những của lễ bằng huyết. And to continue the fellowship is through obedience. Có thể tiếp tục mối thông công với Chúa thì chúng ta còn phải có sự vâng phục. All of us know that, right? All of us know that. Tất cả chúng ta đều biết điều này, phải không ạ? How many of us know that, there is blessing in obedience? Bao nhiêu người trong số chúng ta biết rằng trong sự vâng phục của chúng ta thì chúng ta được phước lạ. In the book of 1 Samuel chapter 15 verse 21 and 22 it says, for obedience is better than sacrifice. Và trong Sa-muel nhất đoạn 15 câu 20 đến câu 22 nói rằng sự vâng lời thì là tốt hơn của lễ. Okay. Now here the way to God in the Old Testament and even today is only through the blood sacrifice. Cho nên chúng ta thấy ở đây trong thời kỳ Cựu Ước, thậm chí tới ngày nay cũng vậy, cách duy nhất để mà có thể đến được với Đức Chúa Trời đó là qua của lễ bằng huyết. In the Old Testament it was animal sacrifice, blood sacrifice. Trong thời kỳ Cựu Ước thì của lễ bằng huyết này là từ những con sinh tế, những con sinh vật. In the New Testament it is the sacrifice of Jesus through which we can approach God. Nhưng mà trong Tân Ước thì của lễ bằng huyết này bắt đầu bằng dòng huyết của Chúa Giêsu. So even if people offer a blood sacrifice in the Old Testament, trong Cựu Ước khi mà người ta dâng của lễ bằng huyết, they still had to be obedient to remain in fellowship with God. Thì họ còn phải có sự vâng phục để tiếp tục duy trì ở trong mối thông công với Đức Chúa Trời. Jesus said, if you love me, you will obey my commandments. Chúa Giêsu nói nếu các ngươi yêu ta, các ngươi sẽ giữ các điều răn ta. Yeah. Đúng không ạ? Obey my commandments with what? Being in obedience. Yeah, okay. Làm theo điều răn của Ngài có nghĩa là cái sự vâng phục. If you remain abide in me and my words abide in you, then nếu các ngươi cứ ở trong ta và lời ta ở trong các ngươi thì gì ạ? Người sinh ra làm trái. You will bear much fruit, correct? Thì chúng ta sẽ sinh ra làm trái. That is only way we can be fruitful. Đó là cách duy nhất để chúng ta có thể đâm ngon cái trái của cuộc đời mình. It is by us abiding in Him and allowing His word to abide in us. Chúng ta chỉ có thể sinh ra lắm trái khi mà chúng ta luôn ở trong Ngài, luôn đồn trú ngự ở trong Ngài và để cho phép Ngài làm việc qua chúng ta. We move further. The word holy occurs 90 times in Leviticus, and the word sanctify 17 times. Và chúng ta thấy ở trong sách Lê-vi thì có tới 90 lần nhắc đến chữ thánh khiết và 17 lần nhắc đến chữ nên thánh. Okay. Làm nên thánh. Holy is used 90 times in the Old Testament in the book of Leviticus. Từ thánh khiết được dùng tới 90 lần ở trong sách Lê-vi. And the word sanctify is used 17 times. Và cái từ mà làm nên thánh nó được sử dụng 17 lần. Okay. Now there is another word called kadosh. It is supposed to be in Hebrew, kadosh. Và cái từ này trong tiếng Hebrew thì mà hay nghe đó từ kadosh. Which also means holy. Nó có nghĩa là thánh khiết. It appears 152 times in Leviticus.
cái từ mà có nghĩa là thánh khiết bằng tiếng Hebrew là từ kadosh đó thì xuất hiện 152 lần. Okay, kadosh is written as Q D A Kado. No, there's no O. Q D S H kadosh. Sau đó từ kadosh nữa. Okay, but it is actually as kadosh. Okay. This is the Hebrew short form, so kadosh. Q D S H. Cái từ này là từ giống như từ viết tắt của từ kadosh. Okay. You know, so that is the word holy is used 90 times. Cho nên chúng ta thấy từ thánh khiết được dùng 90 lần. And the word sanctified, which is for us, is used 17 times. Dạ. Rồi sau đó từ mà được làm nên thánh, nghĩa là từ mà dành cho chúng ta đó thì được dùng 17 lần. And again, there is another word, another adjective called kadosh that is used 152 times. Rồi sau đó một từ khác mà tiếng Hebrew thì dùng là từ kadosh đó, dịch ra là cũng là từ thánh khiết đó, thì được dùng 152 lần. Now we can divide Leviticus, the book of Leviticus, into two portions. Chúng ta có thể chia sách Lê-vi ra làm hai phần. Chapters 1 to 17. Từ đoạn 1 cho đến đoạn 17. Chapters 1 to 17 is all about the sacrificial system of worship. Thì phần này chủ yếu nói về hệ thống dân của tế lễ. Sacrificial system Hệ thống dân tế lễ. of worship. Hệ thống thờ phượng và các dân tế lễ. Or we can say worship through the sacrifices. Nói cách khác có nghĩa là chúng ta thờ phượng qua việc dân của tế lễ cho Chúa. And from 17 to chapter 17 to chapter 18 to 27. Và sau đó từ chương 18 đến 27. Okay, chapter 18 to 27 it speaks about you know, sanctification of the people of Israel as a whole through ceremonial and moral holiness. Và Lê-vi từ đoạn 18 cho đến câu 27 thì chủ yếu nói về sự làm nên thánh cho dân Israel nói chung và sự thánh khiết cũng như là những nghi lễ và những cái nguyên tắc đạo đức. You got the difference? Mọi người có thấy sự khác nhau hay không ạ? Chapters 1 to 17 speaks about worship through the sacrificial system of worship. Lê-vi đoạn 1 cho đến đoạn 17 thì nói về một hệ thống thờ phượng qua việc dân của tế lễ. And from chapter 18 to 27 it more or less speaks about sanctification of the people. Và trong Lê-vi đoạn 18 cho đến câu 27 thì đã nói nhiều hơn về việc làm thế nào để làm cho dân sự được nên thánh. Okay, now outline of Leviticus. We'll just go through. We'll just go quickly through the outline of Leviticus. Bây giờ chúng ta sẽ nhanh chóng đi qua những cái dàn và chung ở trong sách Lê-vi. Okay. All right. Part 1. Phần 1. Chapters 1 to chapter 17 verse 16. Phần 1 từ chương 1 câu 1 cho đến đoạn 17 câu 16. The laws of acceptable approach to God. Những cái luật để mà chúng ta có thể đến gần với Đức Chúa Trời. That speaks about, you know, how to approach God in fellowship and we are in fellowship. Nó nói về làm thế nào chúng ta có thể đến gần Đức Chúa Trời trong mối thông công. That's from chapter 1 to chapter 3 verse 17. Và điều này được nói đến trong Lê-vi từ đoạn 1 câu 1 đến đoạn 3 câu 17. Number B, laws of approach to God when out of fellowship. When we are not in fellowship, how can we come back to God? Điều số 2 đó là những cái luật để mà khi chúng ta không còn ở trong mối thông công với Chúa thì làm thế nào để chúng ta quay trở lại mối thông công đó. Chapter 4 verses 1 to chapter 6 verses 7. Nó được nói đến trong Lê-vi đoạn 4 câu 1 đến đoạn 6 câu 7. Okay, and from chapter 6 verses 8 to chapter 7 verses 38 is laws for administering offerings. Okay, what are the laws to be followed while offering a sacrifice? Dạ. Và ở trong Lê-vi đoạn 6 câu 8 đến đoạn 7 câu 38 thì nói về những cái luật để mà quản lý các việc dân tế lễ. Yeah. Number 2, the laws of the priest from chapter 8 verses 1 to chapter 10 verse 20. Phần số 2 đó là luật cho các thầy tế lễ. Okay. You have the consecration of the priesthood in chapter 8 verses 1 to 36. Đầu tiên đó là mình có
những cái luật về cái sự việc liên lên thánh trong chức tế lễ. Then you have the ministry of the priesthood. Rồi sau đó cái chức vụ, cái công việc mà thầy tế lễ phải làm. Chapter 9 verses 1 to 24. Từ Lê Vi đoạn 9 câu 1 đến câu 24. And chapter 10 verses 1 to 20, you have the failure of the priesthood. Và câu thứ ba đó là sự thất bại của chức tế lễ. Yeah. Now, point number 3, the laws of Israel regarding purity. How can they purify themselves, or how can they be pure? Rồi, chúng ta qua tiếp phần số 3 đó là những cái luật cho dân Israel về việc phải thanh tẩy, phải làm sạch chính họ. Chapter 11 verses 1 to chapter 15 verses 33. Lê Vi đoạn 11 cho đến là đoạn 15 câu 33. Law concerning clean and unclean food. Chapter 11 verses 1 to 47. What are the foods that are clean? What are the foods that are unclean? Thì trong Lê Vi đoạn 11 từ câu 1 đến câu 47 chúng ta thấy có những cái luật liên quan về những việc, những đồ thánh và những đồ ô uế, về những cái thức ăn nào mà chúng ta nên ăn, những thức ăn chúng ta không nên ăn. Laws concerning childbirth. Chapter 12 verses 1 to 8. Những luật về việc sinh nở từ đoạn 12 câu 1 đến câu 8. Then number 3, laws concerning leprosy. Chapter 13 verses 1 to chapter 14 verses 57. Rồi có những luật về những người bị phun, có nghĩa là những người bị phong cùi đó. Okay, then point number 4, laws concerning discharge. Chapter 15 verses 1 to 33. Và sau đó là những cái luật liên quan đến sự thanh tẩy. Okay, point number 4, the laws of national atonement. Chapter 16 verses 1 to 17. Chapter 16 verses 1 to chapter 17 verse 16. Và điểm thứ tư đó là những cái luật về đại lễ chuộc tội cho dân tộc Israel. Và những cái luật này thì thường liên quan đến việc thanh tẩy cả dân tộc Israel qua ngày đại lễ chuộc tội. Laws concerning national cleansing through the day of atonement. Yeah. Những cái luật liên quan đến cái việc làm sạch thanh tẩy cả dân tộc Israel thông qua cái ngày đại lễ chuộc tội. Then laws concerning the location of sacrifices, where to offer the sacrifice. Chapter 17 verses 1 to 9. Rồi sau đó chúng ta có những cái luật liên quan đến cái nơi nào mà người ta phải dâng của tế lễ ở trong Lê Vi đoạn 17 từ câu 1 đến câu 9. Laws concerning the use of blood. Chapter 17 verses 10 to chapter 17 verses 10 to 16. Và những luật liên quan đến cái việc sử dụng huyết như thế nào. And in the next page you have testament sacrifices. Và trang tiếp theo, trang số 32 đấy ạ. Thì các you sẽ nhìn thấy have các the chart there. Yeah. You have the chart there, and the chart has 4 columns. Và chúng ta thấy ở trong cái bản đồ này thì nó có 4 ô cột. Okay, name. Có cột đầu tiên là tên. Old Testament references. Và sau đó tất cả những địa chỉ kinh thánh. And the elements involved. Và những cái thành phần, những cái việc bao gồm trong đó. And what were their purposes. Và sau đó là mục đích của cái việc dâng tế lễ đó là gì? Burnt offering. Hebrew meaning for burnt means ascend. Ví dụ chúng ta đến cái của lễ thiêu, trong tiếng Hebrew mà nói gọi là thiêu có nghĩa là được dâng lên, được bay lên. Get it correctly, okay? So in the Hebrew word, burn means to ascend, to go up. Yeah. Cho nên chúng ta phải hiểu trong tiếng Hebrew đó cái cái từ mà thiêu có nghĩa là đốt lên đó thì có nghĩa là cái gì đó nó đi lên, nó bay lên. And offer means approach. Và cái từ offer có nghĩa là từ dâng á, thì nó lại có nghĩa là tiến đến, tiếp cận. Did you get the meaning? Mọi người hiểu ý của tôi không ạ? In Hebrew language, trong tiếng Hebrew, burn means thiêu có nghĩa là go up, đi lên. and sacrifice means Và cái từ offering means dâng come near. thì có nghĩa là đến gần, tiếp cận. Okay, so one needs to go up, the other one needs to come near. Cho nên cái từ thật ra từ của lễ thiêu ở trong tiếng Hebrew có nghĩa là nó gồm hai phần, một phần là đến gần và đi lên. So burnt offering then means our ascending approach to God, means we are coming nearer to God, we are also going closer to God. Cho nên cái từ của lễ thiêu trong tiếng người thủy của nó có nghĩa là chúng ta đến gần Đức Chúa Trời và chúng ta dâng lên cho Ngài. The nature of this offering is one of gratitude and thankfulness and true devotion. Và cái bản chất của việc dâng của lễ thiêu đó là thể hiện sự biết ơn, sự tạ ơn và một sự tận hiến thật sự cho Chúa. You have in Genesis chapter 8 verse 20, who would have offered the sacrifice? Noah. Chúng ta thấy ở trong Sáng Thế Ký đoạn 8 câu 20 ai là người dân của tế lễ, chính là Noe. You also have in Genesis chapter 22 who offered the sacrifice? Abraham.
Và trong sách Thế Ký đoạn 22 câu 2 đến câu 18, ai là người dân của tế lễ ạ? Là Abraham. The references are Leviticus chapter 1, Chúng ta có thể thấy những cái địa chỉ hỗ trợ trong Lê Vi đoạn 1, Leviticus chapter 6, Lê Vi đoạn 6, and Levi chapter 8, Lê Vi đoạn 8 and Levi chapter 16. và đoạn 16. What were the elements involved? Như vậy những cái thành phần có nghĩa là những gì được sử dụng để mà dâng của lễ này. Bull, ram, or male bird. Những con bò đực, những con chiên đực hay là chim đực. Yeah, wholly consumed, no defect. Những con sinh tế này còn phải được toàn hảo, không có tì vết gì cả. What was the purpose? Mục đích của nó là gì? It was an voluntary act of worship. Bởi vì nó là một cái hành động của sự thờ phượng một cách tình nguyện. It was atonement for unintentional sin in general. Đó là một cái sự chuộc tội cho những cái tội lỗi mà mình vô tình phạm phải. It was an expression of devotion, commitment, and complete surrender to God. Nó cũng là sự thể hiện của sự tận huyết, kết ước và hoàn toàn đầu phục trước mặt Đức Chúa Trời. Okay, then you have grain offering, Levi chapter 2, verses 6 to Levi chapter 2, Levi chapter 6. Chúng ta sẽ xem tiếp ở trong phần dưới đó về của lễ chay ở trong Lê Vi đoạn 2, Lê Vi đoạn 6. What were the elements used? Những cái thành phần, những cái vật liệu được sử dụng ở đây là gì? Of course, grain, Tất nhiên là ngũ cốc, fine flour, bột mịn, olive oil, dầu olive, incense, trầm hương, baked bread, bánh nướng, salt, muối, but no yeast or honey. nhưng mà không có được có men hoặc là mật ong. Accompanied burnt offerings and fellowship offerings along with the drink offering. So these were the things that had to be offered, but no yeast or no honey. Thì thường những cái bánh của lễ chay này nào thì thường đi kèm theo với những cái của lễ thiêu ở trên, nhưng mà cái điều bắt buộc đó là nó không được có men hay là có mật ong kèm theo. What was the purpose? Mục đích của nó là gì? Again, voluntary act of worship. Nó nói về một cái hành động thờ phượng tình nguyện. Recognition of God's goodness and provisions and devotion to God. Nó nói về sự công nhận, sự nhận biết rằng sự tốt lành, Chúa Đức Chúa Trời là tốt lành và Ngài là đấng chu cấp. Then you have fellowship offering. Rồi sau đó chúng ta thấy có của lễ thù ông. 1, 2, 3, 4, 5. So you are studying, you are going through the 5 offerings that are mentioned in the Bible, okay? Dạ. 5 plus 1, 6. Dạ. Chúng ta thấy tất cả có 5 phần 5 cái của lễ đó, chúng ta sẽ đi qua hết tất cả 5 cái của lễ hay thấy ở trong Cựu Ước. 5 are mentioned here in the columns. Dạ. Chúng ta thấy là có cái của lễ chuộc tội ở sau cùng. And the 6th one is the offering of praises of our lips. Và cái của lễ cuối cùng đó là cái của lễ bằng môi miếng của chúng ta, ngợi khen của môi miếng của chúng ta. Okay, and the third offering is fellowship offering. Chúng ta quay trở lại trong 32 đó, cái của lễ thứ ba đó là của lễ thù ông, có nghĩa là của lễ để tạo nên cái mối thông công, cái mối liên hệ. Levi chapter 3 and Levi chapter 7 verses 11 to 34. Lê Vi đoạn 3, Lê Vi đoạn 7 từ câu 11 đến câu 34. Okay, fellowship offering involved any animal without defect for herd or flock, variety of breeds. Của lễ thù ông thì được dâng lên cho Chúa bằng bất kỳ một loại sinh tế nào, bất kỳ con sinh tế nào cũng được, miễn sao là nó không có bị tì vết gì cả. And the purpose was voluntary act of worship, thanksgiving and fellowship. Và cái mục đích của việc dâng của lễ thù ông đó là thể hiện cái hành động tự nguyện thờ phượng, cảm tạ và xây dựng mối thông công, tức là của lễ để có được cái sự hòa bình an với nhau á. Fellowship offering is also known as peace offering. Cái của lễ thù ông hay nói cách khác còn có nghĩa là của lễ để đem đến sự hòa bình với nhau, sự hòa thuận với nhau. And peace offering involved also a community meal. Và cái của lễ thù ông nó cũng đi kèm với một bữa ăn có sự thông công với nhau, chia cùng cho mọi người cùng ăn. Okay, and the fourth offering is sin offering. Và của lễ tiếp theo đó là của lễ chuộc tội. Levi chapter 4 verses 1 to 5. Lê Vi đoạn 4 câu 1 đến câu 5. And also chapter 5 verse 13. Và cũng ở trong Lê Vi đoạn 5 câu 13. Levi chapter 6, Levi chapter 8, Levi chapter 16.
Lê Vi đoạn 6, Lê Vi đoạn 8, Lê Vi đoạn 16 Sin offering. đang nói về của lễ chuộc tội. Okay. What were the elements involved? Như vậy con sinh tế ở đây là gì? A young bull for high priest and congregation. Một con bò đực con để dâng cho thầy tế lễ thượng phẩm. Okay, if the sin offering was for the high priest and for the congregation, then it had to be a young bull. Dạ. Cho nên nếu cái của lễ chuộc tội và dâng đưa cho thầy tế lễ thượng phẩm và cho tất cả hội chúng á, thì còn phải là một con bò đực nhưng mà còn non. Okay, and a male goat for leader. Dạ. Và một con dê đực cho những người trưởng lão của dân Israel bây giờ. And a female goat or a lamb for common person. Và một con dê cái hoặc là những con chim con cho những người thường dân. Dove for a pigeon for the poor. Rồi những con chim bồ câu hoặc là những con chim cho những người nghèo. Tenth of an ephah of fine flour for the very poor. Và 10 epha bột nhuyễn cho những người mà cực kỳ nghèo. Okay, what was the purpose? Như vậy mục đích của lễ chuộc tội là gì? Mandatory atonement for specific unintentional sin, confession sin, forgiveness of sin, and cleansing from defilement. These were the reasons why the sin offerings used to be offered. Và lý do mà của lễ chuộc tội được dâng lên cho Chúa đó là để chuộc lại những cái tội mà họ đã vô ý làm phải, những cái tội mà họ đã sinh ra sự tha thứ cho tội lỗi và sự tâm tị khỏi sự ô uế. And finally, you have guilt offering in your columns. Và chúng ta thấy cái phần cuối cùng đó thì là cũng là bản tiếng Việt mình cũng gọi là của lễ chuộc tội, nhưng mà thật ra trong tiếng Anh thì họ có hai cái khác nhau. Guilt offering is mentioned in Leviticus chapter 5 and Leviticus chapter 6. Và ở trong Lê Vi đoạn 5 câu 14, đoạn 5 câu 14 và đến đoạn 6 câu 7 đó thì có nói về của lễ chuộc tội này, nhưng mà ở trong tiếng Anh của nó gọi là guilt offering, có nghĩa là cái cấu chuộc tội. Guilty không, ví dụ cảm thấy mặc cảm về tội lỗi hay gì đó để dùng. Okay, you want to remove the guilt, and in order to remove the guilt, they had to offer sacrifice. Ví dụ như nếu như mà mình cảm thấy là mặc cảm về tội lỗi một cái pháp phạm nào đó và mình muốn lột bỏ cái sự mặc cảm đó đi, thì mình sẽ dâng một buổi lễ chuộc lỗi. The elements used was a lamb or a lamb. Và con sinh tế được dùng ở đây thường là một con chim đực hoặc là một con chim con. Okay. Mandatory atonement for unintentional sin requiring restitution, cleansing from defilement, make restitution pay to the personage fine. Là lý do đó là lý do khi phải trong của lễ chuộc lỗi đó là để chuộc lại những tội bắt buộc cho tội vô ý, đòi hỏi sự bồi thường. Okay, now if you put together all these offerings, bây giờ nếu như mà chúng ta đặt hết tất cả 5 cái của lễ này lại với nhau, you will find the sacrifice of Jesus fulfilled all the five requirements. thì chúng ta sẽ nhìn thấy rằng sự hy sinh của Chúa Giêsu Christ đáp ứng hết tất cả 5 cái của lễ dâng này. Okay, the next page. When more than one kind of offering was presented, as in Numbers chapter 6, verse 16 and 17, the procedure was usually as follows. Và khi mà người ta dâng nhiều hơn một của lễ ở đây, có nghĩa là dâng 2 hoặc 3 đó, thì cái thủ tục làm nó phải được giống như ở trong sách Dân Số Ký đoạn 6 từ câu 16 đến câu 17. Yeah, suppose one person wanted to offer 3 different kinds of offering. Ví dụ như một người muốn dâng lên cho Chúa 3 của lễ. In that case, the order would be first the sin offering or guilt offering, because sin had to be atoned for. Thì trong trường hợp như vậy, người đó đầu tiên nhất phải dâng lên cho Chúa của lễ chuộc tội hay là của lễ chuộc lỗi, chuộc những cái mặc cảm lỗi lầm. And then the burnt offering, because burnt offering stands for you are approaching God and you are moving higher. Rồi sau đó sẽ là của lễ thiêu, bởi vì của lễ thiêu nói là chúng ta đang tiếp cận đến gần với Chúa và dâng lên cho Chúa. And then comes the fellowship offering and grain offering. Why? Because fellowship offering involves a meal. Now we are no longer enemies, we are friends, we are reconciled. And then there is a meal. Rồi sau đó chúng ta mới dâng của lễ thù ân hay là của lễ chay. Tại sao lại như vậy? Bởi vì của lễ thù ân và của lễ chay thì thường giống như là một cái bữa ăn đi kèm.
Tại sao là nói là giống như có một bữa ăn ở đây, là bởi vì khi mà trước đây còn là thù nghịch thì không thể nào ngồi đồng bàn lại với nhau, cùng dự bữa với nhau. Nhưng bây giờ chúng ta đã được hòa thuận lại với Chúa, cho nên là có thể cùng đồng ngồi với nhau, cùng ăn với nhau. So the sequence of sin offering, burnt offering and fellowship offering. Cho nên những cái bước mà phải đi qua từng bước là đúng, đó là từ dâng của lễ chuộc tội cho đến của lễ thiêu, rồi của lễ thù ân. It had a spiritual significance of the sacrificial system. Thì thật ra nó đều có những cái ý nghĩa thuộc linh quan trọng ở trong cái hệ thống dâng tế lễ. See, first was the sin offering or the guilt offering. Chúng ta thấy đầu tiên nhất, cái bước đầu tiên phải làm đó là phải dâng của tế lễ chuộc tội hoặc là của tế lễ chuộc lỗi. Why? Because first sin had to be dealt with. Tại sao là như vậy? Bởi vì chúng ta trước tiên nhất còn phải giải quyết tội lỗi trong mình. Second, the worshipper committed himself completely to God, burnt offering and grain offering. Chúng ta thấy tiếp theo sau đó thì một cái người thờ phượng phải dâng trình bản thân mình hoàn toàn cho Đức Chúa Trời. Đó là qua của lễ thiêu và của lễ chay. And thirdly, fellowship and communion between the Lord, the priest and the worshipper. Fellowship offering was established. Và bước thứ ba đó là cái mối thông công, hay có nghĩa là cái sự chia phần, cái sự bẻ bánh giữa Chúa, những thầy tế lễ và những người đến đó thờ phượng. Okay, in another word, Nói cách khác, like we could say this in this way: sin offering and guilt offerings. nếu chúng ta nói cách khác thì có nghĩa là qua bởi của lễ chuộc lỗi và của lễ chuộc tội. Then you have the consecration, which is burnt offerings and grain offerings. Thì nó sẽ cho chúng ta thấy rằng tội lỗi giống như là đã bị hết hạn rồi, không còn And hạn nữa. finally, you have communion, which is fellowship offerings. Rồi sau đó có sự việc riêng nên thánh, đó là qua việc dâng của lễ thiêu và của lễ chay. Rồi sau đó nữa mới tới cái việc gọi là cùng dự chung với nhau, dự tiệc chùa thánh chung với nhau trong cái của lễ thù ân. But this also included vow offerings, which you have made above, and then you have free will offerings and also thank offerings. All these are included in these three offerings. Nhưng mà ba cái việc dâng tế lễ này thật ra nó còn luôn đi kèm theo của lễ tận hiến, của lễ thề nguyện và những cái của lễ tình nguyện theo tùy ý của mình, và của lễ cảm tạ nữa. Okay, now we are going from the ashes. Okay, we are moving forward. The ashes from the altar of sacrifice. Bây giờ chúng ta sẽ qua phần tiếp theo, đó là cho từ đền thờ dâng tế lễ, từ bàn thờ dâng tế lễ. Yesterday we saw that, right? Okay. So you have the brazen altar here. Cho nên là mình thấy cái chính là họ dâng bộ cho những đối tượng nghèo. So you have the brazen altar here. Chúng ta thấy ở đây trong phần hành lang chúng ta có bàn thờ dâng của lửa bằng đồng. This is where the sacrifice is offered. Và đây là nơi mà những con sinh tế bị giết, bị dâng lên. Anything that gets burned is finally turned into ashes. Tất cả những cái gì mà được thiêu, được đốt thì nó sẽ trở thành tro, đúng không ạ? If there is an altar, then there will be naturally ashes. If there is an altar, and if there is a sacrifice, then there will be ashes at the end. Yeah. Cho nên nếu chúng ta thấy có cái bàn thờ giống như là nơi để thiêu những con sinh tế thì chắc chắn tự nhiên nó sẽ có tro. Okay, now point number one: the ashes from the altar. Điểm đầu tiên đó là tro bụi từ bàn thờ. When you come across dead ashes from fire, you know it once burned hot and consumed all it touched. Nếu như các bạn trải qua cái sự, ví dụ như nếu như các bạn thấy một cái xác mà bị cái xác mà bị thiêu đó, thì các bạn sẽ biết là nó cháy như thế nào, nó nóng như thế nào. Whenever you see ashes, what does it remind you of? Cho nên ví dụ bất cứ khi nào chúng ta thấy tro bụi, chúng ta nghĩ tới cái gì ạ? It simply reminds you something was there which has been consumed by fire. Tự nhiên chúng ta nghĩ rằng đã từng có một cái gì nằm ở đó, chứ rồi sau này á bị đốt thiêu trọi hết luôn. But here, the ashes also will remind us of the finished work of Jesus Christ on the cross. Nhưng mà ở tại bàn thờ này, tro bụi cũng là hình ảnh để nhắc cho chúng ta nhớ lại công tác đã được hoàn tất của Chúa Giêsu Christ tại thập tự giá. He is finished work. John chapter 19 verse 13, Jesus said, "It is finished." Và Giăng đoạn 19 câu 30 thì Chúa Giêsu đã nói mọi sự đã được trọn. Okay, point number 2. Jesus, the perfect sacrifice of the innocent lamb. Và điểm số 2, Chúa Giêsu
con sinh tế toàn hảo, là con chiên vô tội của Đức Chúa Trời. Okay, what you see here, when a person saw the ashes, it reminded him of a sacrifice that is already burned. Ở đây tại bàn thờ, khi mà người ta thấy tro bụi thì người ta sẽ tự động chỉ nghĩ đến một cái của tế lễ, một con sinh tế đã bị thiêu rồi. Okay, it also reminds us of the finished work of Jesus Christ on the cross. Nhưng nó bây giờ cũng nhắc cho chúng ta nhớ đến công tác đã được làm trọn của Chúa Giêsu Christ trên thập tự giá. Because to have ashes means something that which was laid on it has been consumed. Bởi vì để có tro có nghĩa là có một cái gì đó từng nằm ở tại vị trí đó và sau đó bị thiêu đốt trọn vẹn. What does the ash from the altar remind us of? Như vậy, tro bụi ở trên bàn thờ bàn đầu đã nhắc cho chúng ta điều gì? When we look at Jesus, the perfect sacrifice of all of the innocent lambs. Chúa Giêsu của tế lễ trọn vẹn là con chiên vô tội đó. When we look at Jesus, we see the perfect sacrifice of the innocent. Khi mà chúng ta nhìn vào Chúa Giêsu, chúng ta sẽ nhìn thấy đó là một con sinh tế không tìm biết gì cả, một con sinh tế hoàn toàn vô tội. When he was found to have died, they took down his body, his flesh is equal to ashes, because he had already died, okay, and laid it in a tomb. Và khi mà Ngài người ta đã xác nhận là Ngài chết rồi thì Ngài hạ thân thể của Ngài xuống. Người ta hạ thân thể của Ngài xuống có nghĩa là thân thể xác thịt của Ngài, giống như là chữ tro ở đây đó, và đặt vào trong hầm mộ. Okay, you have the reference in John chapter 19 verses 38 to 40. Please read it later. Giờ chúng ta có thể đọc câu đoạn Kinh Thánh này sau ở trong Giăng đoạn 19 câu 38 đến câu 40. When they brought down the body of Jesus, khi mà người ta hạ thân thể của cơ thể của Chúa Giêsu xuống, his body was bound in a linen cloth. Thì toàn bộ cơ thể của Ngài đã bị thương và được quấn ở trong cái vải gai. And then it was also applied with spices. Rồi sau đó người ta cũng ướp những cái hương liệu lên trong cơ thể Ngài. Okay, in the same way, on the altar there would have been the ashes from the burnt wood mingled with that of the sacrifices. Cũng cùng một cách như vậy, trên bàn thờ dân hương á, trên bàn thờ dân của tế lễ đó, thì những con sinh tế khi mà nó được đốt á, thì nó thường là được đốt với những cái loại gỗ hay là những cái sinh tế khác. In the same way, the body of Jesus also was wound in a linen cloth, but applied with a mixture of myrrh. Nói cách khác, cơ thể của Chúa Giêsu đó được quấn, được tẩm ở trong những cái vải gai, nhưng mà người ta cũng dùng những cái hương liệu khác để mà ướp Ngài. Okay, you please read John chapter 19 verse 38 to 40 later on, okay? Dạ, chúng ta đọc đoạn Kinh Thánh đó sau ạ. Okay, let's move to verse 3. Point number 3. Ashes are the residue of the previous fire. Chúng ta qua điểm số 3 đó. Dạ. Ashes is a proof that says there was a fire before. Yeah. Or there was a sacrifice. Tro bụi là cặn của đám cháy trước đó. Có tro bụi có nghĩa là nó chứng minh rằng có một cái gì đó đã được thiêu đốt trước. Ashes will remind us of two things. Và tro bụi nhắc cho chúng ta hai điều. One, there was a fire. Có nghĩa là đã từng có lửa ở đó. And the other one, whatever was there near the fire, everything is going to burn. Và điều thứ hai có nghĩa là bất cứ cái gì mà gần ở bên ngọn lửa đó đều sẽ bị đốt cháy. Or something has been burned to ashes. Hay là có một cái gì đó đã nằm ở trong ngọn lửa và bị thiêu đốt cháy. Okay, anyone who plays with fire will be burned. Cho nên ai mà đùa với lửa thì sẽ bị đốt hết, đúng không ạ? When we present ourselves, we must expect the fire to begin to consume. Cho nên khi mà chúng ta dâng trình đời sống của mình cho Chúa, chúng ta phải suy nghĩ, chúng ta phải có cái thái độ biết trước được rằng lửa của Ngài sẽ thiêu đốt chúng ta. The ashes will help us to know that God has accepted our offering. Cái tro bụi còn lại đó nó giúp cho chúng ta biết rằng Đức Chúa Trời đã tiếp nhận của lễ của chúng ta. And the fire that and for the fire that falls from heaven will burn fiercely. Và nếu như lửa đó giáng từ trời xuống thì nó sẽ cháy một cách vô cùng mãnh liệt. We saw yesterday. Ngày hôm qua chúng ta đã nói The way of God's acceptance of our sacrifice was that God sent a fire from heaven and everything got consumed. Ngày hôm qua chúng ta nói rằng nếu như mà để làm sao để biết được của lễ mà chúng ta dâng lên cho Chúa có được tiếp nhận hay không, thì đó là phải là lửa từ trời giáng xuống và thiêu đốt của tế lễ đó.
If there was no fire from heaven, it meant that God was not pleased with the sacrifice. Nếu như không có lửa từ trời xuống, có nghĩa là Đức Chúa Trời Ngài không đẹp lòng với của lễ mà mọi người dâng. Okay, now here we will know that little by little, every time we offer our sacrifices of thanksgiving and praise, something will be consumed in our flesh. Cho nên chúng ta sẽ biết được rằng cứ từng bước, bất cứ khi nào mà chúng ta dâng của lễ bằng lời ngợi khen, bằng sự cảm tạ của chúng ta, thì xác thịt của chúng ta sẽ bị thiêu đốt từng bước tan lụi. You must have noticed in your own life. Chúng ta có thể để ý quan sát điều này trong chính cuộc đời của mình. Every time we are being in a true worship. Bất cứ khi nào chúng ta thật sự bước vào trong sự thờ phượng Chúa. Every time we are being truly thankful to God. Bất cứ khi nào chúng ta thật sự tạ ơn Ngài. On one side, God is pleased to be ministering unto God. Một mặt thì Chúa Ngài thỏa lòng với cái việc chúng ta thờ phượng hầu việc Ngài như vậy. And on the other side, God is also ministering to us. Mặt khác, Chúa Ngài cũng ao ước được làm việc, được vận hành bên trong chúng ta. We are worshiping God with a beautiful song. Chúng ta thờ phượng Ngài với những bài hát tuyệt vời. And at the same time, tears run down our cheeks. Nhưng cùng lúc đó chúng ta thấy những giọt nước mắt sẽ tuôn ra trên mặt chúng ta. Or you sense something deep within going on. Hay là chúng ta cảm nhận một điều gì đó rất là sâu sắc diễn ra trong lòng mình. What is actually happening? Như vậy điều gì thật sự đang diễn ra ở đây? Even as we are offering a praise of thanksgiving. Đó là thậm chí đang khi chúng ta dâng lên cho Chúa những của lễ bằng lời ngợi khen, bằng lời tạ ơn. Something of our fleshly nature is being burned by His presence. Thì một điều gì đó ở trong cái bản chất xác thịt, bản chất con người của chúng ta đang bị thiêu đốt. Have you experienced that? Chúng ta có bao giờ có những trải nghiệm như vậy chưa? Yes. Okay, Romans 12:1. Chúng ta tiếp tục ở trong Roma đoạn 12 câu 1. I beseech you therefore, brethren, that you present your bodies a living sacrifice. Hỡi anh em, tôi xin anh em rằng hãy dâng thân thể mình làm của lễ sống cho Ngài. Please note, at this point the fire must not go out. Xin hãy để ý ở đây, đó là vào trong cái thời điểm này thì lửa không được tàn lụi rồi nha. We have been ignited by the Holy Spirit. Chúng ta đã được nung nóng bởi Đức Thánh Linh. The fire from heaven is on the altar of our heart. Và lửa từ trời đó đang ở trên bàn thờ là tấm lòng của chúng ta. This fire must be kindled afresh every day. Và ngọn lửa này còn phải được nhóm lại mỗi ngày. There has been a strong emphasis of the thought of fire unburning. Có một sự tập trung, có một sự nhấn mạnh về việc chúng ta cần phải có lửa và sự nung nóng. What does fire symbolize? Chúng ta biết lửa tượng trưng cho điều gì? It speaks of our personal devotion to God. Nó nói về sự tận hiến cá nhân của chúng ta cho Chúa. Our dedication to Him. Sự phục vụ toàn tâm của chúng ta cho Ngài. It must burn continually. Và điều này còn phải luôn liên tục được bốc cháy, được nung cháy. It was never to go out. Và lửa này không bao giờ cho phép được, chúng ta không bao giờ cho phép nó tàn lụi. Leviticus chapter 6 verses 12 to 13. Lê Vi đoạn 6, 12, 13. It requires priestly attention day and night. Nó yêu cầu các thầy tế lễ mỗi một ngày đêm luôn phải chú ý để giữ ngọn lửa đó. It was the duty of the priest. It was the duty of the priest to make sure that the fire never goes out. Chúng ta biết nhiệm vụ của các thầy tế lễ đó là phải bảo đảm để lửa không bao giờ bị tắt ở trong đền thờ. Yeah. Đúng không In ạ? the temple in Jerusalem, Tại đền thờ tại Jerusalem, there used to be a lamp họ từng có những cái gọi đèn dầu in front of the Ark of the Covenant. Có ngọn đèn trước hòm giao ước. Okay, it was the duty of the priest to make sure that the fire never went out. Và nhiệm vụ của thầy tế lễ đó là phải luôn bảo đảm chắc chắn rằng lửa không bao giờ bị tàn. It was the duty of the priest to see that there is enough oil in the lamp. Và nhiệm vụ của thầy tế lễ đó là luôn phải kiểm tra thử là dầu không bao giờ bị thiếu hụt. So that the fire will keep burning. Để rồi ngọn lửa, cái ngọn đèn đó sẽ luôn được bốc cháy. In the New Testament, you and I are the priests today. Trong thời kỳ Cựu Ước, các bạn và tôi là những thầy tế lễ. So it is our personal duty to make sure that our fire never goes out. Cho nên nhiệm vụ của mỗi một chúng ta đó là chúng ta còn phải bảo đảm 100% rằng lửa trong chúng ta không bao giờ bị tàn lụi đi. Amen. Day and night. Cả ngày lẫn đêm. You remember in Psalm
We started with Psalm 100. Psalm. Yeah. 120. The Psalm of Ascension. Chúng ta đã nhớ ngày hôm qua chúng ta bắt đầu với những bài thi thiên đi lên thi thiên 120 đó. And finally they reach in Psalm 134. Và cuối cùng thì họ đến được thành Jerusalem vào thi thiên 134. Finally where are they in Psalm 134? Cuối cùng thì họ cũng đã đến được thành Jerusalem trong thi thiên 134. They are in the temple. Họ ở tại đền thờ. And what does the psalmist to say? Và tác giả thi thiên nói gì ạ? Somebody please read Psalm 134. Xin một thầy cô nào đó đọc giùm tôi thi thiên 134 ạ. Please read. Xin hãy đọc giùm tôi thi thiên 134 ạ. Hỡi các tôi tớ Đức Giê-hô-va là kẻ ban đêm đứng tại nhà Ngài, hãy ngợi khen Đức Giê-hô-va, hãy giơ tay lên hướng về nơi An và ngợi khen Đức Giê-hô-va. Nguyện Đức Giê-hô-va là đấng dựng lên trời đất, từ Sion ban phước cho người. Look at verse 2. Lift up your hands in the sanctuary and bless the Lord. Sorry, 1 and 2. Behold, bless the Lord, all you servants of the Lord, who by night stand in the house of the Lord. Chúng ta thấy câu 1. Hỡi các tôi tớ của Đức Giê-hô-va là kẻ ban đêm đứng tại nhà Ngài. Okay, lift up your hands in the sanctuary and bless the Lord. Hãy giơ tay lên hướng về nơi thánh và ngợi khen Đức Giê-hô-va. So in verse 1 says, all you servants of the Lord who by night stand in the house of the Lord. Chúng ta để ý câu số 1 nói rằng hỡi các tôi tớ của Đức Giê-hô-va là những kẻ mà ban đêm đứng canh ở tại nhà Ngài. Being a New Testament believer, là những cơ đốc nhân thời Tân ước. We being a priest in the New Testament, chúng ta là những thầy tế lễ trong thời kỳ này. It is our duty to make sure that our fire keeps burning. Nhiệm vụ của chúng ta đó là phải luôn bảo đảm giữ cho ngọn lửa của chúng ta bùng cháy. Okay, point number 4. Điểm số 4. We are the offerer and the priest. Chúng ta là những người dân cũng là những thầy tế lễ luôn. We have a double role now. Cho nên bây giờ chúng ta coi như hai chức năng luôn, hai nhiệm vụ luôn. We are the priest. Chúng ta là thầy tế lễ. But we are also the offering. Nhưng mà chúng ta cũng là người dân luôn. We are also the offering. Chúng ta cũng là có thể là của lễ dân luôn. Okay, we are both the offerer of sacrifice, of praise and thanksgiving, and the priest who will oversee the sacrifice. Cho nên chúng ta là những người dâng lên của lễ cảm tạ, của lễ ngợi khen, và chúng ta cũng là những thầy tế lễ và dâng trình nó lên cho Chúa nữa. As the offerer, we present our bodies as living sacrifice. Với tư cách là những người dân của tế lễ, chúng ta dâng thân thể mình là của lễ sống và thánh cho Ngài. And we offer our sacrifices of thanksgiving and praise. Và chúng ta cũng dâng lên cho Chúa những của lễ bằng lời ngợi khen, lời tạ ơn. So, we are the offerer. Cho nên chúng ta là những người dân tế lễ. We offer our bodies as living sacrifice. Chúng ta dâng thân thể mình làm của lễ sống cho Ngài. We also offer a sacrifice of praise and thanksgiving. Chúng ta cũng dâng cho Chúa của lễ bằng sự ngợi khen, bằng sự cảm tạ. At the same time, we are also a priest. Cùng lúc đó chúng ta cũng có vai trò là thầy tế lễ. What is the duty of the priest? Nhiệm vụ của thầy tế lễ là gì? He must make sure that the fire never goes out. Chúng ta phải bảo đảm rằng lửa không bao giờ bị tàn. We must make sure that the offering is spotless and sinless and blameless. Chúng ta phải bảo đảm rằng những của lễ dâng lên cho Chúa đó không được không được vết nào cả. Okay, we must make sure, the priest must make sure that the offering is fully consumed. Thầy tế lễ phải bảo đảm rằng những của lễ dâng lên cho Chúa nó được hoàn toàn nhận, được hoàn toàn thiêu đốt. As the priest or the minister, we must tend the altar of our lives. Với tư cách là những người thầy tế lễ, những người hầu việc Chúa, chúng ta cần phải quan tâm đến bàn thờ của cuộc đời chúng ta. To make sure the fire is rekindled by the laying of fresh wood on the altar. Bằng cách bảo đảm rằng lửa trên bàn thờ luôn cháy qua việc luôn đặt những cái củi, luôn nhóm củi vào trong bàn thờ. Okay, the priest had to remember what we call oversee two things. One was to make sure that the fire is fresh, rekindled. Yeah. Là thầy tế lễ chúng ta phải bảo đảm rằng đó luôn có củi trộn vào để giữ lửa. And that was done by laying fresh wood on the fire. Chúng ta luôn giữ lửa bằng cách là phải luôn
đẩy những bụi mới vào. And the other one was by removing out of the ashes the previous ashes of the previous Và sacrifice. nhiệm vụ thứ hai đó là phải xúc hết tất cả những cái tro mà đã dâng tế lễ lần trước đó ra khỏi. All of us know that, right? Tất cả chúng ta đều biết điều này đúng không ạ? If there is ashes on the ground, Nếu như mà có tro ở dưới đó, no matter how much you try to kindle the fire, it's not going to burn. bất kể chúng ta có trụng củi nhiều vô cỡ nào thì nó cũng sẽ không cháy được. So before kindling the fire, Cho nên trước khi mà chúng ta có thể trụng củi, có thể what đốt people lửa, do, they remove the ashes first. mọi người làm gì ạ? Mọi người sẽ dọn hết cái tro cũ đi. You cannot rekindle the fire on an old ash. Chúng ta không thể nào nhóm lửa ở trên đám tro bụi cũ. In order to rekindle new fire, or in order to kindle a new fire, the old ashes must be taken out. Các bạn biết không, để có thể nhóm được lửa mới thì tất cả những tro cũ phải được dọn ra. Amen. Amen. It's the same case in our lives too. Và điều này cũng giống trên cuộc đời của chúng ta. We cannot rely upon yesterday's manna. Chúng ta không thể nào cứ phụ thuộc vào mana của ngày hôm qua chúng ta đã ăn. It had to be new every day. Mỗi một ngày chúng ta phải ăn thực phẩm mới. It had to be picked up. It had to be gathered every day. Chúng ta còn phải ra và nhóm phải đi nhặt mana cho mình. Surprising. Thật là đáng ngạc nhiên phải không ạ? God could have just poured it down into their tents. Chúa có thể đổ mana xuống ngay cái trại của họ mà. Okay. This is my tent, okay? Ví dụ như đây là trại tôi ở. God could have just dropped manna into my tent. Chúa có thể thả mana ngay xuống trại tôi luôn mà. But surprisingly, God did not do that. Nhưng mà thật ngạc nhiên Chúa lại không làm như vậy. The manna fell outside the tent. Chúa cho mana rơi bên ngoài trại. What did I have to do? Như vậy nhiệm vụ tôi phải làm là gì? Get out of my tent and collect it Phải đi ra khỏi trại của mình, phải đi nhặt mana every day, mỗi ngày, except the day of Sabbath. ngoại trừ ngày Sa-bát. Amen. Amen. God is not going to give us revelation by just like that. Cho nên Chúa không phải là cho chúng ta cái sự mặc khải là giống như là thả ngay trên đầu chúng ta là tự nhiên là có liền. No, you come out of your tent and you begin to gather it now. Dạ. Không, con còn phải ra khỏi trại của con và bắt đầu đi nhóm đi nhặt mana đi. Read the scriptures, meditate the scriptures, listen to good teaching, listen to good preaching. Chúng ta nói cách khác có nghĩa là phải đọc kinh thánh, suy gẫm về kinh thánh, rồi nghe những cái lời dạy dỗ, những bài giảng nữa, để rồi chúng ta có được. Spend time in prayer. Chúng ta phải dành thời gian để cầu nguyện. Be silent before Him. Be silent before Him. Yên tĩnh ở trước mặt Ngài. These are the ways in which we can gather the manna. Và đây là cách mà chúng ta có thể nhặt mana cho mình. Amen. Amen. Let's tell the other person. Come on, let's begin to gather the manna. Hãy nói với người bên cạnh. Bây giờ chúng ta hãy đi nhặt mana. Hallelujah. Let us gather the manna. Okay. Point number 6. Let's move very fast. Come on. Và chúng ta qua điểm số 6, chúng ta hãy đi thật nhanh ạ. Okay. Priestly garments are first to put on. Priestly garments are put on first. Điều thứ 6 đó là những cái quần áo. Dạ. Số 5 ạ. When it is break time, please show me the hand, somebody, okay? Dạ. Điều số 5 đó là các thầy tế lễ còn phải mặc cái bộ đồ tế lễ lên trước. So for the priest to perform his priestly duty, để cho các thầy tế lễ có thể thi hành nhiệm vụ của mình. Although he has the designation of a priest, và dầu ông có cái nhiệm vụ là thầy tế lễ, but to perform the priestly duty, nhưng mà để thi hành cái nhiệm vụ thầy tế lễ của mình, first of all he had to put on the priestly garment. thì trước tiên vị tế lễ đã phải mặc cái bộ quần áo của thầy tế lễ lên. Are you getting the point? Mọi người hiểu ý tôi không ạ? He has the designation of a priest. Tất nhiên cái chức vụ của ông là thầy tế lễ. But to perform the duty of a priest, he had to put on the garment of a priest. Nhưng mà để thi hành làm những công việc của thầy tế lễ, chức vụ của thầy tế lễ thì ông phải mặc cái bộ quần áo của thầy tế lễ trước. Okay, Levi chapter 6 verse 10 to 11 and chapter 1 verse 16 says, first as priests we must have put on our official priestly garments on. Ở Lê-vi 6 câu 10 đến câu 11 đoạn 1 câu 16 nói rằng trước tiên nhất các thầy tế lễ còn phải mặc bộ đồ giống như là bộ quần áo chuyên dành cho những thầy tế lễ mà thôi. Then in Exodus chapter 27 verse 3 tells us
The priest put on his official linen garments and put the ashes in brass ash pans on the east side of the altar. Dạ. Và tiếp theo thì nói rằng ở trong Xuất Ê-díp-tô ký đoạn 27 câu 3 thì cho chúng ta biết rằng các thầy tế lễ phải mặc lên mình bộ đồ bằng vải gai của thầy tế lễ, và sau đó đặt tất cả những cho ở trong cái bàn thờ đó, lấy cái thuẫn, cái xẻng bằng đồng đó và xuất cho ra và quăng nó ra ở phía đông của bàn thờ. See, even to remove the ashes from the altar, chúng ta thấy thậm chí chỉ là công việc đơn giản xuất cho ra khỏi bàn thờ thôi, the priest had to put on his linen garment first. thì thầy tế lễ phải mặc lấy cái bộ đồ tế lễ bằng vải gai trước. And in Levi chapter 6 verse 10 says, Và trong Lê-vi đoạn 6 câu 10 nói, linen garments, we know these robes of righteousness for salvation, our official linen garment. thì cái vải gai mịn ở đây á, thì chúng ta biết rằng đây chính là cái áo choàng của sự công chính, nói về sự cứu rỗi đó. Và ngày nay nó cũng chính là cái áo choàng cho mỗi chúng ta. For the Old Testament, the priest, it was a garment, priestly garment. Ở trong thời kỳ Cựu Ước thì các thầy tế lễ mặc cái bộ đồ của thầy tế lễ bằng vải gai mịn. But for the New Testament, the priest, which is you and me, Nhưng mà cho những thầy tế lễ thời kỳ Tân Ước như các bạn và tôi, what is our garment? thì bộ áo tế lễ của chúng ta là gì? It is a garment of salvation. Đó là bộ áo của sự cứu rỗi Chúa mặc cho It chúng is ta. a garment of righteousness. Đó là chiếc áo của sự công bình Chúa mặc cho chúng ta. You remember in the story of the prodigal son? Chúng ta có nhớ câu chuyện của người con hoang đàn không ạ? When the prodigal son came home, what did the father give him first? Khi mà người con quay về nhà thì người cha đã làm gì cho người con đầu tiên nhất? First of all, he was given a robe, right? Trước tiên nhất người cha cho người con cái áo choàng lại. Amen. Đúng không ạ? Whenever a sinner comes back to God, whenever a person gets born again, the first thing that he receives is the garment of righteousness. Cho nên bất cứ khi nào một tội nhân, một người sống trong sự tối tăm trước đây quay trở lại với Chúa, tin nhận Chúa, thì điều đầu tiên nhất họ nhận được đó chính là chiếc áo choàng của sự công chính từ nơi Chúa mặc cho họ. So first of all, the priest had to put on his linen garment. Cho nên trước tiên nhất thầy tế lễ bắt buộc phải mặc bộ đồ tế lễ của mình để thi hành nhiệm vụ. For the Old Testament priest, it was the linen garment. Với những thầy tế lễ trong thời kỳ Cựu Ước họ mặc những bộ đồ bằng vải gai mịn. But for you and me, it is the garment of righteousness. Nhưng mà cho các bạn và tôi, chúng ta mặc bộ áo tế lễ của sự công bình. Or it is a garment of salvation. Hay nói cách khác có nghĩa là bộ áo của sự cứu rỗi. Then the priest would put on his other garments and carry the ashes through the camp to a clean place outside the camp to bury them. It was known as the place of reproach. Và sau đó những thầy tế lễ phải mặc thêm những cái bộ áo khác nữa, và sau đó và mang tất cả những chai, những tro ra ngoài trại quân để cái gọi là để cái nơi mà làm sạch ở bên ngoài trại quân đó và chôn chúng đi. Cái nơi này được gọi là nơi của sự khiển trách. So the priest would put on his linen garment first. Cho nên chúng ta thấy ở đây những thầy tế lễ phải mặc đồ tế lễ trước. And he would remove the ashes from the altar. Rồi sau đó ông xúc tro ra khỏi bàn thờ. And he will place it on the east side of the altar. Rồi sau đó họ phải đem nó ra chôn ở bên phía đông của bàn thờ. And then he would put on another garment. Rồi sau đó ông lại phải mặc thêm một bộ đồ áo khác nữa. And with the other garment put on, Và khi mà ông mặc một cái bộ đồ khác lên he nữa, would be carrying the ashes to a clean place outside the camp. thì ông sẽ đem cho từ bên phía đông bàn thờ đã đi ra khỏi ngoài trại quân Israel luôn. And it would be buried there outside the camp. Và chôn nó ở bên ngoài trại quân. Okay, it was also known as the place of reproach. Nó cũng được biết đến là nơi của sự sỉ nhục, nơi của sự quở trách. Okay, in Numbers 25:35, Hebrews chapter 23 verse 12. There is no chapter 23. It is chapter 13 verses 12 to 14. Ở trong Dân số đoạn 25 câu 35, trong Hơ-bơ-rơ đoạn 32 từ đoạn 23 từ câu 12 đến câu 14. This is a representative of the tomb of Jesus being outside the city of Jerusalem. Và đây chính là hình ảnh của ngôi mộ Chúa Giêsu được chôn ở bên ngoài Jerusalem. So Jesus was killed in the city of Jerusalem. Chúng ta thấy Chúa Giêsu bị giết ở trong thành Jerusalem. Means sorry, not in the city, outside the city of Jerusalem. Xin lỗi ông, ý ông nói là Chúa Giêsu
bị giết ở bên ngoài thành Jerusalem. And then his body was laid again outside the city of Jerusalem. Rồi sau đó thân thể của ngài thì được chôn cũng ở bên ngoài thành Jerusalem. Okay, so this priest carrying the ashes, outside the camp was a what's the right word? Was symbolic of the body of Jesus being laid in a tomb outside the city of Jerusalem. Dạ. Cho nên cái hình ảnh mà các thầy tế lễ trong thời kỳ Cựu Ước đem cho ra ngoài trại quân và chôn thì nó cũng giống như hình ảnh mà Chúa Giêsu được chôn ở bên ngoài thành Jerusalem. There are two corrections. One is Hebrews chapter 13. There is no 23. Please correct it as 13. Dạ. Yeah. Ở trong Hebrew đoạn 23 câu 12 đến câu 14 đó cũng nhắc cho chúng ta xem cái hình ảnh này. And below you have John chapter 19 verse 38, not 29. Và ở dưới thì chúng ta có Giăng đoạn 29. Yeah, John chapter 19. There is no 29. Xin lỗi, ở trong này nó sai Giăng đoạn 19 chứ không phải 29 đâu ạ. Cái câu dưới là nó ở dưới câu đó một câu. Hebrew 13 and John 19. Okay. Hebrew chapter 13, there is no 23. Như vậy chúng ta sửa lại là Hebrew đoạn 13 chứ không phải là 23. Số ký đoạn 25 câu 25 cũng sai. Cái sửa sửa. Numbers, okay? Numbers must be 15. Let's see. Numbers 15. Let's see numbers. Numbers 15, 35. Must be 15. Double is 25. 15, 35. Out in the camp, yes. Okay, so that is, yeah, it must be, numbers must be 15:35. Cho nên dân số, trong sách dân số địa chỉ đầu tiên phải là dân số đoạn 15 câu 35. Okay? Because it all speaks about being outside the camp. Dạ, bởi vì nó cũng nói về việc phải đem cho ra ngoài trại quân. Okay. Next one, point number 6. The other garment. So the first garment that the priest had to wear was the linen garment, which is representative of our salvation. Dạ. Chúng ta sẽ qua phần tiếp theo những cái áo choàng khác của thầy tế lễ. Từ lúc nãy chúng ta đã đi qua phần 5, đó là cái áo toàn một tròn bằng vải ra miệng của thầy tế lễ đó, thì nó đại diện đó là hình ảnh của sự cứu rỗi, sự công bình mà Chúa Giêsu mặc cho chúng ta. Okay, now we have the priest wearing other garments. Bây giờ chúng ta thấy thầy tế lễ phải mặc một cái áo khác nữa. Levi chapter 6 verse 11. Lê-vi đoạn 6 câu 11. We as priests must wear other garments as we go out. We call this the world. Chúng ta với tư cách những thầy tế lễ, chúng ta phải mặc một cái áo choàng khác khi chúng ta đi ra ngoài. Nói cách khác, đi ra ngoài ở đây đó là ra ngoài thế gian. So we have to put on Christ as our perfect burnt offering. Cho nên chúng ta còn phải mặc lấy Đấng Christ như là của lễ thiêu toàn vẹn toàn hảo của chúng ta. Not only do we put on Christ, but we demonstrate the finished work of the cross. The complete sacrifice was made once and for all for everybody. Và chúng ta không chỉ mặc lấy Đấng Christ, nhưng mà chúng ta còn phải bày tỏ, thể hiện ra công tác cứu rỗi đã được làm trọn trên thập tự giá của Ngài. Are you getting the point? Hello? Dạ, mọi người có hiểu ý của tôi ở đây Please không look ạ? here. In order to remove the ashes from here, under the altar, yeah. Để có thể hốt tro từ ở bàn thờ. Okay, the priest had to wear linen garments. Thì thầy tế lễ phải mặc cái bộ đồ tế lễ bằng vải gai mịn. That is for you and me, salvation. Với các bạn và chúng tôi và tôi ngày hôm nay trong thời kỳ Tân Ước á, thì nó giống như là sự cứu rỗi của Chúa. Or garments of righteousness. Có nghĩa là chiếc áo của sự công bình đó. Okay, and then, Rồi sau đó, so for the priest it was a linen garment. đối với các thầy tế lễ thì nó giống như là chiếc áo bằng vải gai mịn. Okay, but for you and me it is salvation or righteousness. Nhưng mà với các bạn và tôi thì chiếc áo bằng vải gai mịn của thầy tế lễ đó gọi là sự công bình hay là chiếc áo của sự cứu rỗi. They put on the garment, linen garment.
họ mặc chiếc áo và vải căng biệt lên. Then they carry the ashes from here and they keep it on the east side. Rồi bắt đầu họ nhóm hết tất cả các tro ra khỏi bàn thờ, giữ nó ở bên phía đông của bàn thờ ở đây. Now and then they throw this ashes taken from the east side. It is taken outside the camp and it is buried there. Rồi sau đó các thầy tế lễ mới đem tro mà để phía bên phía đông bàn thờ đó ra khỏi ngoài trại quân và chôn ở ngoài trại quân. And to take the ashes from the east side of the altar to be buried outside the camp, the priest had to put on another garment. Và để đem tro từ ở phía đông của bàn thờ đó ra bên ngoài trại quân để chôn thì các thầy tế lễ phải mặc thêm một chiếc áo khác nữa. Okay, that was for the priests in the Old Testament time. Đó là cái điều mà thầy tế lễ trong thời kỳ Cựu Ước làm. Okay, for you and me. Nhưng mà với các bạn và tôi, once we put on this garment of righteousness, một khi chúng ta đã mặc chiếc áo của sự công chính, once we are saved, khi chúng ta đã được cứu, then as we go out into the world, và vậy sau đó đang khi chúng ta sống đi ra ngoài thế gian, we put on Christ. thì chúng ta mặc lại Đấng Christ. That is the other garment for you and me today. Đây chính là chiếc áo khác mà thầy tế lễ là các bạn và tôi ngày hôm nay phải mặc. For the priest, other than the linen garment, Với những thầy tế lễ họ mặc áo gai, they had an extra garment. rồi sau đó áo gai này sau đó lại mặc thêm một cái áo gai khác nữa. And with that other garment, they would carry the ash outside the city, outside the camp to bury it. Nói cách khác họ mặc đến hai cái áo đúng không ạ? Thì khi mà mặc cái áo tròn khác nữa rồi họ mới đem cho ra ngoài trại For quân. you and me, we have the linen garment, which is our salvation. Còn với các bạn và tôi, chiếc áo gai mịn đầu tiên đó chính là chiếc áo của sự cứu rỗi. And then what do we do? Then as we go out into the world, Và đang khi chúng ta sống ở ngoài thế gian, we put on Christ, which is our new garment. thì chúng ta mặc lại chiếc áo khác, đó chính là chiếc áo chính là Đấng Christ. You got the point? Mọi người hiểu ý của tôi không ạ? Remove the ashes means. Dọn hết tro có nghĩa là Remove the ashes means remove the old nature, the old character, the old behavior. dọn sạch hết tất cả những con người cũ, bản tính cũ, xác thịt cũ. Bury it Phải chôn chúng đi and put on Christ, the Bible says. và mặc lấy Đấng Christ theo như Kinh Thánh đã nói. You can read the book of Colossians chapter 3. It's a wonderful chapter. Chúng ta có thể xem ở trong Cô-lô-sôi đoạn 3, đó là một phân đoạn rất là tuyệt vời. Okay? There it says put off. Dạ, ở trong Cô-lô-sôi Kinh Thánh nói rằng hãy lột bỏ, And then it says put on. rồi sau đó hãy mặc lấy. So put off these things. Vậy nên hãy từ bỏ, hãy lột bỏ tất cả những điều này. Which means remove the ash and bury them. Nói cách khác có nghĩa là hãy dọn sạch cho và chôn nó đi. And you put on these things. Và sau đó hãy mặc lấy những điều này. Which means put on Christ, His nature. Điều đó có nghĩa là hãy mặc lấy Đấng Christ và bản tính của Đấng Christ. Okay, you have reference of Romans 13:14, Colossians chapter 3 verse 12 to 15, and Hebrews chapter 13:13. Chúng ta có những câu Kinh Thánh để hỗ trợ trong Roma đoạn 13, 14, Cô-lô-sê đoạn 3, câu 12, 15, Hebrew đoạn 13, câu 13. Okay, He is now risen from the dead and ascended to the Father. Đấng Christ Ngài bây giờ đã sống lại từ trong cõi chết và Ngài thượng trên nơi cao cùng với Đức Chúa Cha. In their official linen garments, the priests put the ashes in the brass ash pans on the east side of the altar. Trong cái bộ đồ của thầy tế lễ đó thì các thầy tế lễ đã xúc cho bằng cái thuẫn, bằng cái xẻng, bằng đồng và đặt nó ở phía đông của bàn thờ. Then they must put on his other garments and carry the ashes through the camp to a clean place outside the camp. Rồi sau đó họ phải mặc thêm một cái áo choàng khác và mang hết tất cả những tro mà để ở phía đông của bàn thờ đó ra khỏi đại quân đến một nơi gọi là cái nơi thanh sạch. This is what men see of Christ in our lives each day. Matthew chapter 5 verse 15. Somebody please read. Và đây phải là cái điều mà nhân loại con người phải nhìn thấy. Đó là họ phải nhìn thấy Đấng Christ trong cuộc đời của chúng ta. Chúng ta có thể thấy ở trong Mathi đoạn 5 câu 15. Matthew 5:15. Come on. Mathi đoạn 5 câu 15, một thầy cô nào nhanh chóng lại dùng tôi. What does it say? Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Mathi đoạn 5 câu 15. Cũng không ai thắp đèn và để dưới cái thùng,
xong người ta để trên chân đèn thì nó soi sáng mọi người ở trong nhà. That is the only way that the people will ever get to see Jesus. Means people will be able to see Jesus only through our lives. Nói cách khác, đây là cách duy nhất để người ta có thể thấy được Chúa Giêsu. Người ta chỉ có thể thấy được Chúa Giêsu qua chính cuộc đời của chúng ta. On the other hand, Nói cách khác nữa, the only garment which Christ, the high priest, wears among men today is you and I. thì cái áo duy nhất chính là Đấng Christ đó. Thì thầy tế lễ thượng phẩm là ngài cũng là thầy tế lễ thượng phẩm mà ngày hôm nay ngài đang mặc, đó chính là các bạn và tôi. Mọi người có hiểu câu này không ạ? Có nghĩa là ông nói ngược lại, thầy Chúa Giêsu Christ của chúng ta chính là thầy tế lễ thượng phẩm, và chiếc áo mà ngài mặc ngày hôm nay á là chính là các bạn và tôi, bởi vì chỉ bởi các bạn và tôi người ta mới biết được Chúa. Và nên ông nói giống như lúc nãy là chúng ta mặc Chúa, bây giờ thì chính chúng ta cũng là cái áo tròn của Chúa để người ta thấy chúng ta cũng công việc này. Got that point? Yes. Mọi người hiểu ý chứ ạ? We are supposed to put on Christ. Chúng ta lẽ ra phải mặc lại Đấng Christ, phải không ạ? For a cloth to be around, it has to be worn in some body, right? Để cho bộ đồ có thể giống như là xuất hiện trước mặt mọi người thì phải có ai mặc nó, đúng không ạ? And what is the garment? Okay, Jesus is the garment. What is the body that he uses to wear on? Dạ. Và nếu như Chúa Giêsu là bộ quần áo như vậy thì ai phải là người mặc? It is you and me. Chúng ta, các bạn và tôi, chúng ta phải là người mặc bộ quần áo đó. Got it? Có nghĩa là chúng ta phải mặc lên Chúa Giêsu đó. Do you want a break? I see some of you just nosing off. You want a break for just 5 minutes? Mọi người có muốn nghỉ giải lao 5 phút thôi được không ạ? Tôi thấy có người đang. Yeah, okay. Please go wash your face. Dạ. Chúng ta đi rửa mặt nhanh chóng ạ.